Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Chăn nuôi heo đang trong quá trình gặp những khó khăn nhất định như là về giá cám và giá heo. Và để giảm những rủi ro không đáng có trong quá trình chăn nuôi, đặc biệt là đối với heo nái trong giai đoạn sinh đẻ, thì thời điểm mang thai và sau sinh là thời điểm có tỷ lệ hao hụt cao nhất. Và trong chuyên đề ngày hôm nay thì Dr. Vet sẽ xin chỉ ra 5 sai lầm và hướng khắc phục trong quá trình trước và sau đỡ đẻ cho heo. Đầu tiên là về vấn đề dùng thuốc không đúng chỉ dẫn. Về sai lầm dùng thuốc hẹn giờ đẻ, sai lầm này thường gặp trong các gia trại nhỏ vì không theo dõi ngày phối giống hoặc là nhớ nhầm ngày. Với sai lầm này thì sẽ có một số hệ quả như là tiêm sớm so với ngày đẻ dự kiến sẽ làm con đẻ ra quá non và không thể nuôi được, hoặc là tiêm so với ngày đẻ dự kiến quá muộn thì thai quá to không đẻ được sẽ làm con đẻ ra bị chết ngạt hoặc chết lưu không thể sống được. Vì vậy thì chúng ta cần phải theo dõi ngày phối giống. Thông thường thì đối với nái dạ sẽ mang thai khoảng 114 ngày, đối với nái so sẽ mang thai khoảng 115 ngày. Để đơn giản thì bà con có thể tính theo tháng là 3 tháng, 3 tuần, 3 ngày, và chúng ta sẽ có ngày đẻ dự kiến chuẩn. Và đến kỳ sắp sinh nở thì chúng ta có thể chuẩn bị và chăm sóc heo được tốt hơn. Tiếp theo là về vấn đề dùng sai oxytocin. Nhiều bà con không đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng, không hiểu về thuốc này đã dùng sai, đặc biệt đối với người mới chăn nuôi. Ở đây thì bà con cần chú ý là chỉ sử dụng oxytocin khi cổ tử cung đã mở. Vậy làm sao để biết cổ tử cung đã mở để tiêm? Để nhận biết đơn giản nhất là sau khi heo đã đẻ thì chúng ta mới tiêm oxytocin, hoặc là chúng ta có thể kiểm tra bằng cách là dùng que phối tinh để kiểm tra. Nếu chúng ta đưa được que phối tinh vào sâu như khi phối thì khi đó cổ tử cung đã mở. Ngoài ra còn một số chú ý về tiêm oxytocin là không quá lạm dụng tiêm oxytocin, không tiêm quá nhiều vì nó ảnh hưởng đến sự co bóp của tử cung, có thể làm liệt tử cung. Nếu tiêm quá nhiều, quá sớm, làm cho tử cung co bóp mạnh, có thể gây lòi tử cung ra ngoài hay còn gọi là tử cung lộn bít tất, hoặc gây vỡ tử cung hoặc là vỡ âm môn. Vì vậy thì chúng ta cần phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng oxytocin và tiêm đúng liều theo chỉ dẫn của nhà sản xuất về sản phẩm oxytocin này. Nếu chưa có kinh nghiệm thì chúng ta cần phải hỏi thêm ý kiến của những bác sĩ có kinh nghiệm tốt để có thể sử dụng. Hai là về sai lầm đỡ đẻ không đúng hoặc là quá nóng vội. Nhiều bà con có tâm lý lo sợ, thấy heo dặn đẻ nhiều thì sợ heo sẽ bị ngạt, mất sức nên cho tay vào để móc. Một số bác cẩn thận thì có rửa tay bằng nước sát trùng, dùng gel bôi trơn. Nhưng với những sai lầm này thì làm cho tử cung của heo giảm hoặc là mất chức năng co bóp của tử cung. Với những quý bà con không cẩn thận thì còn không dùng nước sát trùng, không dùng gel, cứ thế cho tay vào móc thì những ảnh hưởng này sẽ làm cho khả năng co bóp của tử cung giảm mà còn gây viêm và xây xát thành tử cung. Nhiều bà con thì lại quá chủ quan trong quá trình đỡ đẻ, thai quá to hoặc thai ngược, cổ tử cung bé làm thai không ra được, làm cho thai ngạt thở, chết lưu, heo mẹ do dùng quá nhiều sức có thể gây hiện tượng đột tử khi dặn. Trong quá trình đẻ thì có thể gặp những trường hợp thai ngược, thai quá to thì chúng ta phải có kỹ thuật tốt để moi heo, cần sát trùng tay bằng nước sát trùng. Chú ý thì cần phải có gel bôi trơn để không làm khô và rát xây sát tử cung của heo. Nếu không biết xử lý thì chúng ta có thể liên hệ ngay với bác sĩ thú y gần nhất để giúp chúng ta xử lý. Tiếp theo là về sai lầm trong hộ lý heo không đúng. Khi heo sinh ra thì chúng ta cần phải xử lý sớm, dốc ngược con heo để dịch nhờn trong xoang mũi và miệng ra ngoài, tránh hiện tượng để heo bị chết ngạt. Nên sử dụng bột lăn cho heo để làm cho heo ấm hơn và khô cái lông của heo. Về vấn đề buộc rốn, nhiều người chăn nuôi không buộc rốn hoặc là cắt rốn nhưng không buộc, làm cho rốn bị chảy máu. Nếu không cắt rốn và dây rốn dài thì heo mẹ có thể dẫm vào hoặc là heo con xéo vào nhau, làm cho hiện tượng đứt dây rốn, sẽ làm cho mất máu và nhiễm trùng rốn. Vì vậy sau khi lau sạch dãi rớt thì chúng ta cần phải buộc rốn heo. Cách buộc thì chúng ta buộc rốn cách cuống rốn 2,5 đến 3 cm. Dây buộc rốn thì cần phải được sát trùng bằng cồn iodine trước khi buộc. Tiếp theo là về sai lầm thứ tư, để heo mẹ đẻ hết ra nhau rồi mới cho heo con bú. Nhiều bác thì có quan niệm và đang thực hiện là để heo mẹ đẻ hết ra nhau rồi mới cho con bú. Với quan điểm và cách làm này thì sẽ làm cho việc đẻ diễn ra lâu hơn và heo con tiếp xúc với sữa đầu được ít hơn. Sữa đầu thì chỉ hiện diện 24 giờ đầu sau sinh và thời gian nhận sữa đầu càng sớm càng tốt. Vì vậy càng về sau thì khả năng hấp thụ của cơ thể heo càng giảm. Sữa đầu thì sẽ cung cấp cho heo con các
cytokine, các protein và peptide kháng khuẩn, các kháng thể đặc hiệu cũng như là các tế bào miễn dịch do hệ thống miễn dịch của thú mẹ sản xuất ra. Các kháng thể đặc hiệu trong sữa đầu và trong sữa có tác dụng trung hòa độc tố hoặc là các vi sinh vật gây bệnh. Vì vậy thì sau khi xử lý heo con, về mùa hè thì chúng ta có thể cho heo con ra bú luôn. Về mùa đông thì chúng ta nên sưởi ấm 5 đến 10 phút ở trong ổ rồi mới cho ra bú. Như vậy thì lượng sữa đầu của heo con được tiếp xúc nhiều hơn và sẽ kích thích cho heo mẹ đẻ nhanh hơn. Về sai lầm cuối cùng, sai lầm thứ 5 là không điều chỉnh khẩu phần ăn cho heo theo từng giai đoạn. Nếu khẩu phần cho heo nái trước khi sinh quá nhiều năng lượng cũng như là chất đạm thì bầu vú sẽ đầy sữa và căng tròn, sẽ dễ gây hiện tượng tắc tia sữa và áp xe do heo con bú không hết. Nếu khẩu phần heo nái trước khi sinh quá thấp thì gây triệu chứng là táo bón, phân quá cứng và bầu vú không đủ sữa. Việc sinh sản sẽ diễn ra chậm và sẽ không đủ sữa cho heo con. Vì vậy, trước khi sinh 1 tuần, chúng ta cần kiểm tra bầu vú của heo nái để có khẩu phần ăn phù hợp. Nếu sợ thấy bầu vú quá mềm thì cần phải cho heo nái ăn sớm thức ăn của nái nuôi con. Đối với trường hợp bầu vú phát triển tốt thì tiếp tục duy trì thức ăn của heo nái mang thai. Trường hợp bầu vú phát triển quá nhanh, tức là quá cứng hoặc hệ thống mạch máu tại bầu vú phát triển thì cần cho heo nái ăn cám của nuôi con trước khi sinh từ 1 đến 2 ngày mà thôi. Đối với heo nái sau sinh thì cần cung cấp đầy đủ nước uống và tăng lượng thức ăn từ từ, không tăng đột ngột để kích thích lượng thức ăn vào. Tốt nhất là nên cho heo nái ăn ít nhất là khoảng 3 lần trên 1 ngày. Như vậy thì trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Vet đã chỉ ra 5 sai lầm trong quá trình chăm sóc trước và sau khi heo nái sinh, và còn có thể có những sai lầm khác mà chúng tôi chưa tổng hợp ở trên. Rất mong thì quý bà con có thể gửi thêm những góp ý ở phần comment ở bên dưới giúp cho quý bà con chăn nuôi khác có thể biết thêm. Rất cảm ơn quý bà con đã theo dõi và đồng hành cùng Dr. Vet. Chúc quý bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại quý bà con ở những chuyên đề tiếp theo.